Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch tập mới nhất, chúng ta đã thấy sự xuất hiện đến ghê người của Bạch Phát lão giả, khiến người người khiếp sợ rồi đúng không nào? Thế nhưng, ai mà ngờ được cái lão già quái dị, mắt đỏ ngầu khoái đồ sắt kia lại là cha ruột của đại mỹ nữ Hồng Điệp cơ chứ. Còn chấn động hơn, lão lại chính là Thanh Thủy Tiên Quân, không ngờ Hồng Điệp lại là con gái của lão. Vậy thì khi nào hai người gặp nhau, bao giờ Thanh Thủy mới chịu nhận lại con gái cưng? Rồi tại sao cái lão ma đầu Vương Lâm lại gọi Hồng Điệp một tiếng cháu gái thì lại chuẩn xác đến từng mm? Đã nghe thấy rối não và hóc búa, tò mò cùng lôi cuốn rồi đúng không nào các bạn ơi? Vậy thì còn chần chờ gì nữa, cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu một chút nhé. Đầu tiên, nói về Thanh Thủy Tiên Quân thì nửa đầu cuộc đời của hắn đúng nghĩa là chưa được yên ổn ngày nào. Người này vốn là thái tử của thượng cổ Thanh Thủy Quốc, lão đồng thời còn là chuyển thế của Xích Phách, một trong 7 phách thất thải tiên tôn. Thế nhưng ai mà ngờ được, cái cảnh thái tử bình yên biển lặng kia lại bất ngờ thay đổi khi quốc gia bị diệt vong, cả nhà hắn bỏ mạng hết, chỉ còn đúng Thanh Thủy còn sống mà bỏ chạy. Tuy nhiên cũng từ đây, nỗi uất hận và cuồng nộ trong người hắn lên đến đỉnh điểm. Trong lúc tuyệt vọng tận cùng, hắn đã liền bạo phát ra một tiếng rống giận như Vương Lâm ngày đó, từ đây mà hắn sinh ra cực cảnh. Sau 30 năm phiêu bạt, có làm thì mới có ăn, trải qua vô số đắng cay ngọt bùi, hắn rốt cuộc cũng đủ thực lực. Tiếp theo, Thanh Thủy trở về quê hương, một hơi dùng cực cảnh lấy mạng toàn bộ kẻ địch, báo thù cho quốc gia, cho đại tộc, không chừa một ai. Sau cái vụ trả thù khét lẹt đó, Thanh Thủy phi thăng lên lôi tiên giới, không ngờ khi đến đây, hắn liền được tiên đế Bạch Phàm quý mến từ cái nhìn đầu tiên. Bởi thế mà sau đó, Thanh Thủy đã đạt được cơ duyên và bái tiên đế Bạch Phàm làm sư phụ. Tưởng đâu tới đây là cuộc sống của hắn đã sống yên biển lặng khi cưới được mỹ nữ Hàm Yên, sinh ra một cô con gái bụ bẫm. Cũng vì sự viên mãn đó, lão cũng như Vương Lâm dồn nén toàn bộ sát khí rồi bước ra ngoài để sống một cuộc đời yên bình như một phàm nhân, là một người cha tốt, một người chồng mẫu mực. Đồng thời khi đó, Thanh Thủy còn được tiên đế Bạch Phàm truyền lại cho 6 đại tiên thuật. Chưa hết, với thiên phú ngút trời, lão còn tự sáng tạo ra mấy cái skill bá đạo như họa địa vi lao, u minh dẫn lộ với thôn linh phệ thể. Tuổi trẻ tài cao, Thanh Thủy chỉ cần một thời gian ngắn đã đột phá lên cửu phẩm tiên quân, được cả sảnh đường quy hoạch làm người kế vị tiên đế. Nhưng mà cuộc sống cũng giống như cuộc đời, làm gì ông trời cho ai tất cả. Cái lão thất thải đạo nhân ở ngoài giới vì muốn lấy trọn cái bản nguyên sát lục và tìm hồn phách thứ ba nên đã xúi 7 trưởng tôn đâm trọt. Kết quả là Thanh Thủy chính là mục tiêu bị nhắm tới. 100 năm trước khi tiên giới bị phá vỡ, trong lúc Thanh Thủy đang bế quan thì bị giật dây ám toán, làm lão tẩu hỏa nhập ma, giống như lão ma đầu hiện tại, bằng vào cực cảnh bá đạo khủng khiếp mà đi đổ sát khắp lôi tiên giới. Chứng kiến cảnh tượng ấy, vợ lão là Hàm Yên vì muốn thức tỉnh chồng mình nên đã tự đăng xuất ngay trước mặt lão. Cảnh tượng đen tối cực kỳ này lại bị chính cô con gái nhỏ xíu của mình chứng kiến từ đầu đến cuối. Đến khi Thanh Thủy tỉnh táo lại, nhìn vợ nằm đo ván trên đất, lão hối hận đến suy sụp, nhưng sát khí trong người vẫn cứ cuộn trào không ai cản nổi. Hết cách, hắn đành tự phán quyết, phanh thây nguyên thần và thể xác mình thành 9 khúc trong lôi tiên giới để tự phong ấn. Sư phụ Bạch Phàm về thấy đệ tử ruột của mình như vậy thì xót xa, ông liền lập ra 9 trận pháp trị thương ở nơi phong ấn 9 phần thân thể. Cứ như vậy, 9 phần thân thể của Thanh Thủy bị giam ở nơi trong cả vạn dặm, nhưng cũng vì vậy, lão lại may mắn tránh được họa tiên giới diệt vong. Sau vài ngàn năm, cuối cùng khi Vương Lâm tới lôi tiên giới cũng là lúc Thanh Thủy hợp nhất 9 phần thân thể và sống lại, trở thành lão yêu ma quỷ quái bật chế độ đổ sát toàn lôi tiên giới như hiện tại. Còn về phần cô con gái nhỏ của Thanh Thủy, tưởng đâu đã bỏ mạng trong cái đống hỗn độn năm đó rồi, nhưng hồn phách của cô bé này vẫn còn nguyên, lại còn có thêm cái vết bớt màu đỏ không bao giờ phai, bắt đầu vòng lặp lại đầu thai chuyển kiếp. Trải qua vô số lần làm lại cuộc đời, con gái Thanh Thủy rơi thẳng xuống vùng ven của Liên Minh Tinh Vực, đầu thai tới một cái hành tinh tàn tạ tên là Chu Tức Tinh. Vừa sinh ra, cô bé này đã mang ngũ hành linh thể, chỉ tốn 100 năm đã đột phá hóa thần. Được giang hồ phong làm thiên tài số 1 vạn năm của Chu Tức Tinh, lấy danh xưng là Hồng Điệp. Thế nhưng, hồng nhan thì bạc phận, mỹ nữ Hồng Điệp số khổ y chang cha của mình. Sau trận chiến với Vương Lâm, Hồng Điệp đã tự dính bẫy của Càn Phong, đô đệ của Chu Tức Tử, khiến thần trí bị phong ấn. Cũng vì vậy, cô ta như con rối và bị Càn Phong lợi dụng, cuối cùng lôi ra làm lò đỉnh, kết cục bị luyện thành con rối. Đến lúc cuối đời, Hồng Điệp phải nhờ đến đôi bàn tay vàng của Vương Lâm ra tay tiễn một đoạn thì cô ta mới được giải thoát một cách đầy thanh thản. Nhưng ai mà ngờ được, Hồng Điệp vậy mà vẫn chưa có biến mất thật sự. Nhờ cái trận pháp của sư tôn để lại, Hồng Điệp vẫn còn lại chút tàn hồn mà đi đầu thai thêm một lần nữa. Kiếp sau lại biến thành cái cô nàng áo hồng xuất hiện trong tu chân liên minh sau này. Tuy nhiên, có một điều cực kỳ thú vị, sau khi chuyển kiếp, Hồng Điệp lại bất ngờ gặp được một ông chú họ Vương. Ông chú này không những đặt tên cho mình là Hồng Điệp mà còn tặng luôn một cái trận pháp bảo vệ linh hồn. Và ông chú đó chính là Vương Lâm, hắn gặp được Hồng Điệp trong cái lần đi hóa phàm thứ 3. Lúc đó, Vương Lâm quay lại Chu Tức Tinh hóa phàm, tiện tay bày trận và ban tên cho đứa bé Hồng Điệp. Đã thế sau này, Vương Lâm lại còn học được Hồ Phong tiên thuật, nghiễm nhiên trở thành sư đệ ruột của Thanh Thủy Tiên Quân. Thế nên, Vương Lâm gọi Hồng Điệp một tiếng cháu gái cũng là điều đương nhiên. Vậy thì đến đây, mình đột nhiên có một câu hỏi, khi nào Thanh Thủy mới nhận mặt con gái nhỉ? Để trả lời cho câu hỏi này, mình đã đi tìm hiểu.
Thời gian Thanh Thủy nhận mặt con gái thì phải rất lâu nữa, thời gian đó chính là lúc nổ ra đại chiến giữa trong và ngoài giới. Sau khi Vương Lâm cứu Thanh Thủy ra khỏi tu chân liên minh, lão mượn sức bản nguyên sát lục nhảy một phát lên bước thứ 3. Ngay trên chiến trường, Thanh Thủy liếc mắt một cái là nhận ra ngay Hồng Điệp chuyển thế. Linh hồn của con gái quá quen thuộc đó, dù có trôi qua ngàn vạn năm thì lão cũng chẳng thể nào quên được. Nhưng mà Thanh Thủy lại mặc cảm với chính mình, lão không dám chạy lại ôm con, lão cảm thấy mình quá tồi tệ. Lúc nước mất nhà tan thì không bảo vệ được bố mẹ, lúc tàu hỏa nhập ma thì ép vợ tự hẹo, con gái nhỏ cũng bỏ bê. Lão thấy bản thân không xứng đáng là một người cha. Mãi cho đến khi nổ ra một trận giao tranh nảy lửa, Hồng Điệp phiên bản áo hồng bị một bàn tay to bên ngoài giới đè bẹp, chuẩn bị hùm bay phách tán. Thanh Thủy lúc đó đang thương tích đầy mình, bỗng nhiên hóa thú, bất chấp vết thương thêm chồng chất, lão lì đòn vứt luôn cả mạng sống để lao vào gánh trọn sát thương cứu sống Hồng Điệp. Cái khoảnh khắc đó, Hồng Điệp đứng hình mất 5 giây. Cô ta không hiểu tại sao một vị đại năng bước thứ 3 cao ngạo như vậy lại lấy mạng ra bảo kê cho mình. Cô ta hỏi Thanh Thủy tại sao lại làm vậy. Thanh Thủy há miệng ra ấp úng, cắn rứt nửa ngày trời mà không dặn ra được một chữ. Cái câu ta là cha con này, lão đã tự nói trong lòng cả vạn lần, nhưng tới miệng lại nuốt tì vào trong. Sau này, lúc Hồng Điệp tò mò đi hỏi thăm Vương Lâm về lý lịch của Thanh Thủy, đứng ở cương vị một ông chú mẫu mực, Vương Lâm quyết định không giấu giếm nữa mà nói sự thật cho Hồng Điệp biết. Sư huynh của mình có một cô con gái đang luân hồi, trên vai trái của cô con gái đó có một vết bớt màu đỏ, không bao giờ biến mất. Hồng Điệp nghe xong thì giật mình, ký ức mơ hồ ngày xưa ùa về như thác lũ. Sau đó, cô ta liền chạy đi tìm Thanh Thủy, lấy vết bớt làm bằng chứng và kể lại hết mọi việc. Cuối cùng đến đây, hai cha con cũng nhận nhau. Thế nhưng, không có cái cảnh khóc lóc sướt mướt, bù lu bù loa như phim ngôn tình, cũng chả có sóng gió như mấy phim chị đẹp tổng tài, chỉ có sự im lặng, chứa đựng vạn năm ân hận và nhung nhớ của hai người. Tuy nhiên, cái kết giữa hai cha con lại rất có hậu. Sau khi Vương Lâm lập ra cái tiên giới mới, Thanh Thủy dắt Hồng Điệp đi tới một ngọn núi và cùng con gái sống ở đó. Lão không còn là cái lão tiên quân mắt đỏ đố sát như ngoé nữa, bây giờ lão chỉ là một ông bố bỉm sữa hậu đậu, suốt ngày lẹo đẽo theo sau chân con gái dạy bà tập tu luyện. Một người đàn ông từng săn bằng mọi kẻ thù nhưng lại bất lực nhìn vợ con rơi vào bế tắc, mất sạch thần trí suốt vô số năm để rồi cuối cùng được bù đắp khi tìm lại được con gái. Có thể nói Thanh Thủy thật sự là quá xui xẻo rồi phải không các bạn? Thế nhưng lão cũng cực kỳ may mắn vì có một thằng sư đệ tốt như Vương Lâm giúp lão lấy lại được động lực sống sau chuỗi ngày tăm tối. Tuy nhiên, Thanh Thủy còn rất nhiều bí mật nữa. Vậy thì bí mật đó là gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm nhiều thông tin hơn nữa các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!